Xin chào các bạn đã đến với M&A Talk Hub mùa 5. Tôi là Trần Nguyễn Phi Long, là Head of Retail Marketing của P&J Group, công ty cổ phần bạc đá quý Phú Nhuận. Tôi thì có đam mê đặc biệt với ngành bán lẻ và đã có nhiều năm kinh nghiệm trong cái lĩnh vực bán lẻ. Như các bạn cũng đã biết thì trong phễu bán hàng có cấu thành từ câu chuyện của 3 phần. Phần thứ nhất là Customer Acquisition, liên quan đến câu chuyện làm sao để thu hút được các khách hàng mới. Và ở giữa phễu chúng ta có câu chuyện của Customer Engagement, nó về câu chuyện sự tương tác, sự giữ kết nối với khách hàng. Và cuối phễu là chúng ta có Customer Retention, để làm sao khách hàng có thể đến với chúng ta và quay lại trở lại chúng ta. Thì ngày hôm nay tôi muốn tập trung sâu hơn về câu chuyện ở giữa phễu về mặt câu chuyện Customer Engagement, tức là sự tương tác, sự kết nối của các nhãn hàng với khách hàng trong một kỷ nguyên của phát triển bền vững mới, mà đó là điều tôi đang rất quan tâm. Rồi mời đến trường quay hôm nay của chúng ta có anh Hoàng Minh Anh Tú, CEO của Anta Group, đến sẽ cùng chia sẻ với chúng tôi. Xin chào các khán giả của M&A Talk Hub mùa 5. Tôi tên là Hoàng Minh Anh Tú. Bởi vì là CEO của Anta Group thì chúng tôi hoạt động trong ngành marketing, sản xuất và phần mềm. Thì hôm nay tôi cũng rất hy vọng là được chia sẻ những cái quan điểm với anh Phi Long ở đây, để có thể chúng ta có thể hiểu hơn về cái customer engagement. Và cũng rất là may mắn Anta Group vừa rồi cũng tham gia được vào một số cái chương trình với một số nhãn hàng là liên quan đến customer engagement với cái chủ đề của chúng ta ngày hôm nay. Rồi, hôm nay rất vui vì biết được anh Tú ha. Thì Long nghĩ là để chúng ta bắt đầu với câu chuyện này thì chúng ta nói về đâu là một định nghĩa mới về câu chuyện customer engagement trong một kỷ nguyên mới, mà khi mà mọi người tập trung vào câu chuyện sự phát triển bền vững nhiều hơn. Như Phi Long đã nói thì khi mà chúng ta bán hàng thì cái gì ở phễu của chúng ta là có cái customer engagement. Thì hiện tại bây giờ cái khái niệm về customer engagement của chúng ta trong cái thời đại số hiện tại rất là mở rộng rất là nhiều. Chúng ta có một cái khái niệm định nghĩa về khi chúng ta có cái hệ thống mà customer CRM, customer relationship management, là khách hàng 360 độ. Thì cái việc customer engagement của chúng ta ngày hôm nay mở rộng ra rất là lớn, từ cái việc mà chúng ta tương tác trực tiếp với khách hàng bằng cái chương trình khuyến mãi, chúng ta tương tác tới khách hàng bằng các cái chương trình truyền thông, quảng cáo, rồi dần sau đó chúng ta tương tác với khách hàng bằng cái hình ảnh của brand, rồi chúng ta tương tác với khách hàng bằng những cái hoạt động xã hội của brand, để tạo nên cho khách hàng một cái hình ảnh tổng thể về brand của chúng ta. Nên cái việc customer engagement trong cái thời buổi thành số này được mở rộng và rất là lớn, rất là nhiều. Trong thời đại mà cái yếu tố phát triển bền vững được đưa lên ưu tiên hàng đầu, thì theo anh thì với kinh nghiệm đã làm việc với rất nhiều nhãn hàng thì anh thấy câu chuyện đối với như vậy, những cái định hướng hay là những chiến lược của họ về câu chuyện customer engagement có gì thay đổi so với trước đây? Thì đối với thời đại hiện nay, khi mà khách hàng có thực sự có rất là nhiều lựa chọn trong một cái món hàng thì khi mà tiếp cận khách hàng sẽ có rất là nhiều cái chúng ta phải mở rộng rất là nhiều cách tiếp cận khách hàng, nhiều điểm chạm và nhiều điểm chạm khác nhau, và nhiều cái theo thuật ngữ của người marketing mình nói là nhiều cái touch point, và chúng ta nhiều khi chúng ta không biết được là cái touch point nào sẽ chạm tới khách hàng thứ nhất. Nhưng mà hiện tại bây giờ là hiện tại đối với thời buổi hiện tại bây giờ đang cái touch point mà chạm đến khách hàng nhiều nhất là những brand có một cái câu chuyện hàng tất cả các nhãn hàng, tất cả các mặt hàng chúng ta có mang câu chuyện thì sẽ dẫn tới dễ tiếp cận khách hàng hơn. Đó. Và đồng thời là có những cái cách, và càng chúng ta có nhiều cái cách tiếp cận hơn. Chứ không còn cái cách tiếp cận mà chúng ta thông qua cái khuyến mãi hoặc cái trực tiếp nữa. Vì vậy các nhãn hàng này tập trung vào câu chuyện nhiều điểm chạm hơn, và ở từng mỗi một điểm chạm đó chúng ta phải có những câu chuyện khác nhau để chúng ta trao đổi, tôi nói chuyện với khách hàng. Và mỗi một khách hàng mục tiêu thì chúng ta có một cái hành trình trải nghiệm khác nhau. Tại mỗi hành trình chúng ta có nhiều điểm chạm khác nhau. Lúc nãy nói khi mà nói về câu chuyện một hành trình điểm chạm thì Long nói câu chuyện là chúng ta hay nói câu chuyện là hành trình khách hàng ở trên online hay là hành trình khách hàng ở dưới offline. Nhưng mà ngày nay chúng ta có một cái thuật ngữ mới liên quan đến câu chuyện của phygital, tức là thuật ngữ nói về câu chuyện của
sự kết nối của digital và physical, những thứ gì của câu chuyện của online, câu chuyện của số với câu chuyện ở những môi trường vật lý. Thì theo anh, với cái sự dung hợp online và offline với cái khái niệm mới về physical như vậy thì quan điểm của anh là gì? Thực ra đối với cái quan điểm mà physical, đây là một cái khái niệm rất là hay. Thực sự ra đối với ngành marketing thì chúng ta thông thường đó là các bạn sẽ nghĩ đơn giản hơn chút, có nghĩa là online cho offline, O2O, online cho offline và offline cho online. Thì hiện tại bây giờ cái chúng ta bắt buộc tương tác với khách hàng và thực hiện các khách hàng và thực hiện customer engagement thông qua physical. Vì sao? Tại vì thứ nhất đó là cái boundary giữa online và offline nó đã dần dần xóa mờ đi rất là nhiều. Thì do thời buổi hiện tại chúng ta có e-commerce, chúng ta có social media, chúng ta có thể bán hàng trên social media luôn, chúng ta có thể bán hàng, chúng ta có thể quảng cáo trên e-commerce luôn, chúng ta có thể advertising trên rất là nhiều phương tiện, trên những text message hay trên những rất là nhiều cái phương tiện kỹ thuật số. Và cái việc mà tiếp cận các cái không gian số của chúng ta thì càng rộng hơn, và ví dụ như số lượng mà khách hàng tiếp cận các cái social media, TikTok, Facebook, rồi Google, rồi thông qua email marketing, rồi thông qua SMS marketing thì hầu như là các khách hàng chúng ta có những cái touch point digital. Nhưng đồng thời mà cái thói quen mua sắm của chúng ta, khi mà chúng ta đưa ra một cái quyết định lựa chọn một món hàng thì chúng ta phải ít nhất thì chúng ta phải cầm nắm, chúng ta cũng phải cảm nhận được cái sản phẩm trước khi chúng ta quyết định mua hàng. Thì cái việc đó nó vẫn tác động cái này chiếm rất là lớn trong quyết định mua hàng, mua sắm của các hàng. Nên bởi vậy là cái khái niệm mà digital thì phải được mở rộng, phải được tận dụng tối đa trong như để mà chúng ta có được những cái kế hoạch hoặc cái chiến dịch cho customer engagement đối với nhà hàng của chúng ta cách bền vững và cách thường xuyên chứng thực lại. Rồi như vậy thì Long nhìn thấy được câu chuyện là hồi xưa thì chúng ta như lúc nãy anh nói câu chuyện là có đường biên giới của online và offline, còn ngày hôm nay đường biên giới đã được xóa mờ. Thì nhìn lúc này đây là những bạn làm marketing trước đây ở thuần online, hoặc những bạn marketing trước đây ở thuần offline, thì các bạn đã có những cái bộ món võ công khác nhau. Tức là ví dụ như bạn marketing online thì có những món võ công thiên về câu chuyện online, những các bạn marketing trong thuần offline, thuần môi trường vật lý thì đã có những món võ công đó. Thế thì Long nghĩ Long đặt một câu hỏi về câu chuyện trong cái bối cảnh mà digital thì các bạn marketer phải đi học những món võ công mới gì để thích ứng với câu chuyện kỷ nguyên mới phát triển bền vững, để thích ứng với câu chuyện digital, thích ứng với câu chuyện là đường biên giới của online và offline đã xóa mờ rồi. Thì đây là một cái mà sẽ cho các bạn marketer trong tương lai là cũng là thuận lợi và cũng sẽ làm cái thách thức cho các bạn. Thuận lợi cái thứ nhất đó, các bạn sẽ thuận lợi hơn trong cái việc mà các bạn nhìn thấy cái trend, xu hướng của khách hàng, cái xu hướng tiêu dùng, thì các bạn có những cái data, có những cái insight rất là rõ thông qua các khu vực, các bạn sẽ có số liệu về mặt xu hướng, xong rồi xu hướng tiêu dùng, rồi xu hướng xã hội, xu hướng lựa chọn của các cái thế hệ trong sau hiện nay. Nhưng cái này thì khi một khi các bạn có cái công cụ thì các bạn sẽ tạo ra những cái thách thức của bạn, là cái thứ nhất là cái khả năng tổng hợp của bạn để mà ra được những cái thứ mà thường gọi là cái insight của khách hàng, insight của khách hàng. Và đồng thời khi mà các bạn có được nhiều dữ liệu vậy thì lại tiếp tục đến vào khả năng lựa chọn. Khả năng lựa chọn của bạn là các bạn sẽ lựa chọn đi theo phương hướng nào tốt nhất, đi theo phương hướng nào các bạn có thể là chuyển tải cái câu chuyện của mình một cách thành công nhất đến với cái số lượng khách hàng nhiều nhất. Xong rồi khi mà các bạn lựa chọn đó thì các bạn dần các bạn sẽ phải tiếp tục là phân tích là chúng ta đối với brand là chúng ta tập trung vào đối tượng khách hàng này, chúng ta tập trung vào những đối tượng khách hàng khác để mà có thể tạo nên được cái giá trị bền vững nhất cho brand và tạo nên những sản phẩm mới, hoặc là tăng cái lượng bán hàng brand để mà cho brand phát triển bền vững. Các bạn
sẽ phải tập trung vào các kỹ năng mềm của bạn hơn, và kỹ năng tổng hợp, kỹ năng phân tích và kỹ năng lựa chọn. Thì đó là những cái kỹ năng mà các bạn có thể trong nhiều sắp tới sẽ phải có. Trong ý anh trả lời lúc nãy Long thấy một ý rất là hay, tức là trong cái thời đại này chúng ta có quá nhiều thông tin. Như vậy từ phía kinh nghiệm của anh, khi mà đầu có quá nhiều thông tin rồi mình không đâu có được để lựa chọn nào đó, thì anh có chia sẻ kinh nghiệm gì chỗ này? Bây giờ nếu mà dưới đối tượng bối cảnh của cái tờ anh, và cũng được làm việc với nhiều cái bạn mà planner của quốc tế, theo thời điểm hiện tại nhé, thì là cái lựa chọn nào có thể truyền tải được một cái câu chuyện mà có thể đọc bởi nhiều người nhất, thì cái đó là cái lựa chọn. Cái đó là sẽ là thông thường và sẽ được ưu tiên nhiều nhất. Có một cái story về brand, giống như vừa rồi mình thấy bên PNJ có gặp rất là nhiều cái câu chuyện về mẹ nè, câu chuyện về tình yêu nè. Đó là những cái sau khi các bạn tổng hợp được, các bạn ra quyết định lựa chọn, thì các bạn sẽ phải, bây giờ là các bạn sẽ khó khăn hơn trong cái chuyện mà để nó tạo ra được một cái câu chuyện hay. Tại vì bây giờ đang có rất nhiều nhãn hàng, có rất nhiều câu chuyện khác nhau, chính xác trên rất nhiều cái angle khác nhau. Câu hỏi này là câu hỏi mà Long đã cũng trăn trở từ nhiều năm, và chắc là cũng xin hỏi ý kiến từ anh, tức là đâu là cái điểm cân bằng khi mà chúng ta phải trade off đi những cái mong muốn của chúng ta trong ngắn hạn để chúng ta đạt được một số cái lợi ích trong dài hạn để hướng đến cái thời đại là phát triển bền vững mới. Thực sự là một cái chiến lược rất là dài của một cái brand. Thì cũng rất là may mắn là tôi cũng được làm việc trong cái đơn vị sản xuất cũng là Ghép Đôi, cũng có nhà hàng riêng. Thì nó có một cái mà chúng ta phải đi có một cái kế hoạch lâu dài. Và là các bạn marketing là các bạn sẽ là người sẽ đưa ra những cái phân tích đầu tiên để mà chúng ta là balance giữa với những cái mà chúng ta phải làm ngắn hạn và những cái mà chúng ta đã làm dài hạn. Ví dụ như cái việc ưu tiên ngắn hạn là chúng ta phải tăng số, chúng ta phải tăng số để chọn ngắn hạn. Nhưng mà việc dài hạn chúng ta phải xây dựng hình ảnh, chúng ta phải xây dựng câu chuyện một cách thống nhất cho brand, và mang những cái gọi là những đầu nhất của brand xuyên suốt của một sản phẩm. Thì cái việc này là trách nhiệm của trên, thì chúng ta sẽ dựa trên tính toán trong ngắn hạn, chúng ta sẽ trao nhau, chúng ta sẽ đưa ra cái quy luật gì, và sau đó là chúng ta xây dựng cái câu chuyện của brand. Cái tỷ lệ hoặc là cái gọi là cái cách làm thì phải thông như khi thời gian chưa đến dài, và chúng ta thường xuyên phải kiểm tra lại, chúng ta phải update lại. Thì cái việc này tất cả các brand lớn họ rất là thường xuyên để mà có thể đi từ brand phát triển của Facebook. Ví dụ như hiện tại giờ này là câu chuyện rất là nóng là chúng ta phát triển, chúng ta vừa phát triển mà đưa bán năng lực, nhưng mà chúng ta phải vừa bảo vệ môi trường. Đó là câu chuyện lớn. Thì cái đó là hai cái phải và cân đồng đến em thấy mới thử ý này, và cái điều này sẽ tạo nên cái challenge lớn hơn cho brand và mấy cái cho brand mà các bạn khi mà triển khai cái chiến dịch của mình. Thì cái trade-off này chúng ta phải kết hợp được nhiều thứ để chúng không để ra được cái sai cái quyết định. Long nhìn thấy được là một định nó phải có một kế hoạch rất dài để chúng ta tránh được câu chuyện là chúng ta làm cái đâu ta tính tới đâu. Thì thường làm đâu đến đó thì hay bị tính ngắn hạn, lo câu chuyện trước mắt, chạy số trước rồi không nói chuyện dài hơn, thì bởi vì chúng ta không kết hợp trước, chúng ta không nhìn xa được trước được. Một cái ý thứ hai là Long đọc được từ anh là câu chuyện là chúng ta phải tránh những cái bẫy trong quá trình làm việc, trong quá trình triển khai, nó đều luôn có những cái bẫy ngắn hạn, bởi vì cái bẫy nó rất dễ đoạn đến cái điểm thỏa mãn trong câu chuyện sự kỳ vọng của một số tuyến công việc. Vậy thì chúng ta tránh được một số cái bẫy đó. Thực ra lần vừa đầu thì cũng rất là may mắn là công ty có được rất nhiều công ty con vì nên tích tham gia được với lại cái chiến dịch trạng thái sinh của Finance. Thì thực ra cái đó là một cái mang rõ nhất về cái hình ảnh giữa brand và chất lượng sau. Thì nói sao về cái chiến dịch đó, cái chiến dịch đó và chúng tôi là thu hồi các doanh nghiệp thông qua các cái hoạt động tương tác, không cái máy thu gom và thông qua đó mà nó thông qua vận động trao quà
để mà khuyến khích người tiêu dùng họ có một cái thu gom chất về tiền hiệu, anh đi tái chế và bỏ vào cái nơi phân loại đúng nghĩa. Thì cái chiến dịch này là được planning rất là lâu và đã được triển khai từ năm 2021, chiếu cái scale càng mở rộng hơn. Và trước tiên thì giống như mà chúng ta đã trao đổi cùng buổi này, thì trước tiên brand cũng tập trung vào cái kinh nghiệm, sau đó là tập trung vào cái trách nhiệm thật của xã hội. Đến bây giờ là chúng tôi phải tìm cái bài toán để mà làm sao cho cái việc này nó thực sự là một cái hoàn thành tích cực và nó bền vững. Cái bền vững đồng thời có những cái câu chuyện đó tạo ra được những cái câu chuyện và tạo ra được những cái touch point engagement cho khách hàng trong dài hạn. Thì đây là một cái chiến dịch gọi là cái chiến dịch khá là thành công về bạn xây dựng một cái brand system là Aquafina về fashion, về trách nhiệm, về brand nước uống có mang có những cái trách nhiệm xã hội và đồng thời có những cái sản phẩm mà nó khác biệt, thì cái này là và thực sự cái chiến dịch này và chiến dịch này sẽ được tiếp tục chạy trong năm 2024 với mang một cái kèo lớn hơn, nhưng mà là sẽ được sự tham gia của nhiều tổ chức hơn, ví dụ như là các địa điểm, các siêu thị, rồi đồng thời là sự chia sẻ của nhiều brand hơn, sự chia sẻ của brand retail như là các đơn vị như Mega Market, đơn vị Copmart, đơn vị Lotte, họ hỗ trợ vào cho mấy chương trình này để xây dựng cái thói quen mới, về và thay đổi cái cách tiêu dùng, đồng thời là về brand thì là cũng xây dựng những cái hình ảnh là đẹp hơn cho brand về việc mà chúng ta có trách nhiệm với tất cả các bạn bè của chúng ta và để giảm thiểu được cái sự lãng phí của xã hội bằng cách là agent. Đó là một cái chương trình marketing, đó là thuần túy marketing, nhưng mà nó lại mang cái giá trị bền vững, và từ đó nó phát triển ra được những cái mô hình kinh doanh mới trong tương lai. Tôi và các bạn trẻ trên công ty tham gia và cũng mấy cái tập hàng khi cái chiến dịch này. Các bạn không thấy câu chuyện là chiến dịch nó sẽ giúp được chúng ta educate, chúng ta hiểu hành vi của khách hàng. Và cái chữ khách hàng ở đây là mình nhìn theo kiểu khách hàng cộng, có nghĩa là khách hàng không phải chỉ là những người mua hàng qua Aquafina mà là những người quan sát xung quanh thấy những cái hoạt động đó, và nếu chúng ta nhìn xa hơn thì đó là câu chuyện cộng đồng và câu chuyện của xã hội có thể impact đến những người giống như vậy. Như vậy thì có một câu hỏi cuối tôi xin phép hỏi anh là bây giờ là nếu mà muốn có một chia sẻ trong suốt quá trình làm nghề của anh với các bạn marketer đang theo dõi em Startup mùa năm, thì nếu chỉ dùng một câu anh muốn một lời khuyên, một lời chia sẻ từ những người đi trước thì anh có những cái chia sẻ gì? Thực ra các bạn marketer với dần liên các bạn rất là sáng tạo, các bạn rất là tích cực trong cái chuyện thay đổi, tạo được dùng cái câu chuyện rất là hay cho brand. Thì thực sự ra thì đối với những người trước như tôi ấy, thì là chỉ có những cái lời khích lệ với các bạn hãy mạnh dạn triển khai cái ý tưởng của mình, những cái ý tưởng của mình gắn liền brand với các cái hoạt động xã hội gắn liền và các cái hoạt động gia đình, hoạt động xã hội, rồi thay đổi những cái tính chất của brand dần gắn liền với tất cả với cuộc sống hiện tại, thì nó sẽ mang lại được những cái hiệu quả về mặt lâu dài cho brand và hiệu quả tốt cho những cái hình của brand. Đồng thời khi mà chúng ta đạt được những cái từ đó thì sẽ tự động brand sẽ phát triển bền vững, và cái nó mới được gắn liền với lại cái hình ảnh của đội marketer. Rồi, một lần nữa thì cảm ơn anh Tú đã tham gia và chia sẻ được câu chuyện làm sao để mà phát triển customer engagement trong cái kỷ nguyên phát triển bền vững. Xin cảm ơn, xin chào tạm biệt. Cảm ơn Startup mùa năm.